Các bạn biết không, hiện tại bên châu Âu rất là nóng kỷ lục nào giờ luôn. Và mình cũng không biết là ăn món gì. Thôi thì mình sẽ cùng nhau làm một món chè lạnh nha. Bánh lọt có rất là nhiều cách làm, rất là nhiều công thức, cách pha bột gạo, bột năng hoặc là dùng nước vôi trong. Công thức hôm nay Phương bảo đảm rằng các bạn sẽ ngừng ở công thức này và sẽ không bao giờ đi kiếm một cái công thức khác để làm, tại vì cái độ giòn, độ dai của nó tuyệt vời. Ăn không hết mình đậy kín cất vào trong tủ lạnh, sang ngày hôm sau độ giòn, độ dai của nó vẫn y như vậy mà nó không có bị rã bột và không có bị lên. Để có được cái thành phẩm như màn hình các bạn đang xem thì cần có 3 loại bột như sau. Tinh bột đậu xanh, tiếng Anh gọi là mung bean starch. Mình cần 50 gram. Loại bột này thì các siêu thị chợ châu Á luôn có. Các bạn có thể không biết nhưng mà họ có đó các bạn, mình phải hỏi. Tiếp theo là tinh bột củ năng. Tinh bột củ năng chứ không phải là tinh bột năng, nó khác nhau nha các bạn. Đây là loại tinh bột làm ra từ cái trái củ năng á, cái trái mà nó đen đen mà dẹp tròn tròn á. Và tiếp theo nữa là 10 gram bột gạo. Bột gạo thì Phương dùng cái loại bột Vĩnh Thuận, các bạn dùng loại nào cũng được. Cho 3 loại bột này vào trong một cái nồi nhỏ, trộn đều. Tại vì mình cân và cho các bạn xem chứ các bạn cứ cân trực tiếp vào trong nồi. Tiếp theo là chất lỏng, mình có nước lá dứa xay. Một gói lá dứa tươi bên Phương khoảng 70 gram mình xay với 1 lít nước để lắng trong tủ lạnh. Và mình lấy cái phần cô đặc bên dưới, mình cần là phân lượng 600 gram. Những bạn mà sống ở những nơi không mua được lá dứa thì các bạn có thể dùng cái màu xanh cô đặc lá dứa, tinh chất lá dứa. Nhưng ít nhất mình phải dùng nước dừa tươi thì nó sẽ ngon hơn là các bạn dùng nước lọc nha. Nước dừa tươi thì ở bên Phương hoặc là ở bên Mỹ đều có cái loại coconut water. Ở trong siêu thị chợ Đức đều có. Lát nữa bánh lọt mình sẽ ngâm vào trong hỗn hợp nước đường. Nên bây giờ mình chỉ nêm vào 1 muỗng canh đường cho nó đỡ lạc lẽo thôi. Và tí xíu muối khoảng 1/3 muỗng cà phê. Trộn đều và để cho bột nở ở đây khoảng 10 phút. Bây giờ Phương sẽ nói về cái phần khuôn. Mình cần một cái rổ hay cái khuôn gì đó có cái lỗ khoảng chừng là 6 đến 7 mm là chuẩn nhất nha. Hoặc các bạn lấy cái khuôn mình ép cái cọng bánh canh á. Cái dụng cụ này ở bên Đức á, thì người Đức dùng để làm Spätzle, một dạng mì quết tay của người Đức, không biết tiếng Việt gọi là gì. Tiếp theo mình chuẩn bị một cái thau nước đá lạnh và một cái tô nước. Mọi thứ phải sẵn sàng nha, tại vì khi bột nó chín thì nó sẽ đặc rất là nhanh. Nếu các bạn không nhanh tay thì không làm ra được cái bánh lọt hai đầu. Trước tiên mình cho lên bếp, khuấy đều và các bạn để cái lửa dưới trung bình. Nhà Phương có 12 số, mình sẽ để khoảng số 3, số 4 và mình khuấy liên tục trong vòng 5 phút. 5 phút này là bột chỉ nở thôi chứ chưa có hiện tượng gì xảy ra. Sau đó mình tăng lên nhiệt trên trung bình, chứ không mở lửa cao nhất nha. Bếp nhà Phương có 12 số thì mình để số 9. Bây giờ thì hỗn hợp sẽ đặc rất là nhanh, các bạn phải lưu ý không để bị khét. Ban đầu hỗn hợp bột có vẻ đục, nhưng mà càng khuấy thì nó chín, chuyển sang cái màu trong hơn. Tiếp tục khuấy đến khi nào hỗn hợp trong. Tùy năng suất cái lò điện của bạn cũng như là cái độ to nhỏ của cái nồi, nhưng mà Phương bấm thời gian đối với cái bếp và cái nồi của Phương thì khoảng 15 phút là bột đạt. Các bạn lần đầu tiên làm món này thì cái khả năng bạn khuấy bột quá đặc nó lại cao hơn là khả năng bạn khuấy bột non. Cái hỗn hợp bột nó phải chảy thành sợi, thành dòng mỏng như vậy nè các bạn. Nó không có được rớt bịch bịch. Bây giờ mình bắt xuống và đổ ngay cái hỗn hợp này vào cái khuôn. Bột sẽ tự chảy xuống. Khi nó chảy thì nó sẽ tự động tạo ra hai cái đuôi. Mình không có dùng muỗng ép hay là gì hết nha các bạn. Nếu mà bạn làm hỗn hợp bột nhiều á, thì mình nên giữ phân nửa lượng bột ở trên bếp. Mình không để cho bột bị nguội. Bột nguội là nó sẽ không có chảy thành dòng được. Nếu bạn thấy bột không tự chảy xuống mà mình phải dùng cái đồ muỗng hay gì đó mình ép thì lúc đó là bột bạn đã khuấy quá đặc, khuấy quá lâu. Bột tự chảy xuống được khoảng 2/3 lượng bột thì cái lượng bột cuối cùng nó sẽ nằm ở trên. Mình phải dùng cái cây silicone mình quét bột và tém nó xuống. Những con lọt lúc này nó sẽ có một đầu hoặc là nó có những cái răng cưa không có được đẹp. Tại vì lúc này bột cũng đã nguội bớt rồi đó các bạn.
Một lưu ý nữa là cái nước đá lạnh nó phải thiệt là lạnh nha. Những con lọt rất là đẹp, rất là dai, giòn. Bây giờ Phương về Việt Nam mà khi mình đi ăn chè, không phải là tiệm nào cũng có những cái con bánh lọt ngon. Có một số tiệm thì những cái con bánh lọt nó mèo mèo mà nó bị bở hết trơn à. Bây giờ mình lọc bánh lọt vào một cái rây, sau đó mình cho vào một cái tô. Nếu mà chiều bạn đãi khách thì sáng mình có thể làm. Cho vào 3 muỗng canh đường khoảng 40g, 4-5 muỗng canh nước để cho bánh lọt nó nằm sắp sắp ở trong cái nước đường, đừng có để cho nó khô nha. Tất nhiên là nếu bạn ăn dư thì hôm sau mình vẫn ăn tiếp được, vẫn ngon, nhưng mà ngon nhất vẫn là mình làm tươi và mình ăn liền. Nồi trong vòng 5 đến 6 tiếng thôi. Công thức bánh lọt chuẩn là khi các bạn cho nước đường vào ngâm, nó không có bở, không có lềnh nước và nó càng bóng bẩy hơn nữa. Nó có độ giòn sần sật. Để có cái kết cấu bánh lọt này thì bạn phải bắt buộc có 3 cái loại bột như Phương hướng dẫn. Chỉ với bột gạo và bột năng thì sẽ không ra được cái kết cấu này. Hôm nay mình chỉ ăn chè bánh lọt với xương sâm. Xương sâm cũng rất là mát cho những ngày hè. Ở bên Phương có những cái loại bột xương sâm bạn chỉ làm theo như hướng dẫn ở trên bao bì, rất là dễ. Chỉ với 2 nguyên liệu này là đủ ngon rồi, nhưng nếu mà các bạn có thêm đậu thì càng tốt. Bổ sung thêm protein thực vật. Ở đây các bạn có thể dùng đậu trong lon. Phương thì mình đã ngâm và nấu cho nó mềm. Bây giờ Phương hướng dẫn các bạn cách nấu cái nước cốt chè. Cách này là cái cách theo Phương Kitchen, chứ Phương cũng không biết có ai nấu giống Phương không. Mình dùng một lon, ở đây thì Phương có cái hộp này là 500ml cũng được luôn. Cho vào nửa hộp sữa đặc có đường. Đây là vị nhạt nhạt, ăn cho nó thanh mát thôi. Tất nhiên các bạn có thể thêm đường, tùy theo sở thích. Phương có cho thêm vài cọng lá dứa. Mình mở bếp và nấu, không nấu cho nó sôi. Mình nấu với cái nhiệt thấp để cho cái lá dứa nó ra tinh chất thơm. Phương có cho thêm nữa là một gói đường vani, dằn chút xíu với 1/3 muỗng cà phê muối. Cuối cùng là 200g một hộp whipping cream. Phương dùng cái loại này là độ béo 30%. Nước chè này có cái độ béo rất là vừa phải, nó không có đóng ván mỡ khi các bạn cất tủ lạnh. Đợi mọi nguyên liệu lạnh thì mình có thể cho ra ly để trình bày cho các bạn xem, chứ bình thường là mình cho tất cả nguyên liệu một cái thau thật là to. Thực khách ai muốn ăn gì tự múc. Mình có cho nhãn hộp nè, vải hộp và khúc bạch sầu riêng nữa. Có dịp Phương hướng dẫn các bạn cách làm khúc bạch sầu riêng rất là ngon. Bây giờ đang là mùa vải, mình có thể cho vải tươi, xoài cắt hạt lựu. Phương chắc rằng các bạn sẽ thành công nếu có đủ 3 loại bột như Phương hướng dẫn. Nó không khó đúng không? Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm hàng tuần. Chào tạm biệt.